Xin hỏi nhà thuốc là rễ mú tình ngâm chung với lá dâm dương hoắc có được hay không ạ? Tôi xin cảm ơn ạ. Chào bạn, rễ mú tình mua về thì để đảm bảo chất lượng tốt nhất thì bạn nên rửa qua với nước ấm một lần, sau đó thì để ráo nước và đem ra ngoài nắng phơi đến khi khô hẳn. Còn lá dâm dương hoắc thì bạn nên sao vàng hạ thổ rồi ngâm với rễ mú tình. Để bình rượu đạt hiệu quả cao nhất thì theo kinh nghiệm bạn nên cho lá dâm dương hoắc xuống trước, sau đó thì cho rễ mú tình vào và đổ ngập rượu. Ngâm như vậy thì cả lá dâm dương hoắc và mú tình đều ngấm rượu. Với 1 kg lá dâm dương hoắc và 1 kg rễ mú tình thì bạn có thể ngâm khoảng từ 8 đến 10 lít rượu, ngâm trong khoảng thời gian 1 tháng trở lên là sử dụng được bạn nhé. Nếu như là còn bất kỳ thắc mắc nào cần tư vấn thêm thì bạn có thể gọi đến hotline của Thảo Dược Đức Thịnh 0972409268 để được nhân viên tư vấn kỹ hơn.